chào các bạn. Nếu các bạn nào không phải là chuyên gia leo núi như em, bạn sẽ muốn lưu video này để xem sao. Chỉ cách Vancouver 45 phút phía nam Squamish, dọc theo đường cao tốc Sea to Sky rất là xinh đẹp. Công viên Mirin là một chuyến đi bộ dài 2 km mà bạn có thể dễ dàng thực hiện trong 1 giờ ngắn ngủi thôi. Quang cảnh nhìn từ trên đỉnh của các điểm quan sát thật tuyệt vời luôn.